Đề bài muốn mình tìm x, 5x 3 thì nhỏ hơn 12 và 4x cộng 1 lớn hơn 25. Vậy thì hãy tìm coi x trong tìm x trong điều, mỗi điều kiện trên và phải luôn nhớ là bất cứ x nào cũng phải thỏa mãn cả hai điều kiện đó bởi vì đề có chữ và. Vậy nên đầu tiên thì mình có 5x 3 thì nhỏ hơn 12. Nên là nếu như mình muốn cô lập x thì mình có thể loại bỏ được âm 3 ở đây bằng cách cộng thêm 3 cho cả hai bên. Vậy mình sẽ cộng cho thêm 3 vào cả hai vế của bất phương trình này. Là vế bên trái thì mình chỉ còn lại 5x. Âm 3 và dương 3 sẽ triệt tiêu. 5x lớn hơn 12 cộng 3 là 15. Bây giờ mình có thể chia cả hai vế cho dương 5. Điều đó sẽ không thay đổi dấu của bất phương trình bởi vì 5 là số dương. Nên là mình chia cả hai vế cho dương 5. Và chỉ còn lại là chỉ từ điều kiện này thì x nhỏ hơn 15 chia 5 là 3. Vậy đó là điều kiện ở đây. Nhưng mà mình có một điều kiện thứ hai nữa. Mình có 4x cộng cho 1. 4x cộng 1 lớn hơn 25. Vậy thì cũng tương tự thì mình có thể trừ 1 cho cả hai hai vế để mà loại bỏ 1 ở vế trái. Và mình có 4x là các số 1 sẽ bị triệt tiêu và lớn hơn 25 trừ 1 là 24. Chia cả hai vế cho dương 4 và không cần phải làm gì với dấu bất phương trình bởi vì nó sẽ nó là một số dương vậy thì mình có được x lớn hơn 24 trên 4 là 6 và mình phải nhớ là có chữ và ở đây mình có chữ và đề bài có chữ và nên là x phải nhỏ hơn 3 và x phải lớn hơn 6 vậy thì có thể là bạn đã nhận ra là nó cũng hơi hơi, hơi kỳ một tí bởi vì ở, ở điều kiện là thứ nhất thì nói là x nhỏ hơn 3 Vậy đây là 3 trên trục số. Mình cho mình biết là x phải nhỏ hơn 3, cho nên nó phải ở trong khoảng tô màu ở đây. Còn trong điều kiện thứ hai thì nó là x phải lớn hơn 6. Vậy thì đây là số 6, đề bài nói là x phải lớn hơn 6 nên nó không thể bao gồm số 6. Và mình có chữ chữ và ở đây nên là các x mà là nghiệm của bất phương trình này là những số những cái số mà thỏa mãn các hai điều kiện là nghiệm mà trùng nhau của tập nghiệm, tập nghiệm nhưng mà khi bạn nhìn ở đây thì rõ ràng là không có số nào trùng hết không có x nào mà vừa lớn hơn 6 và nhỏ hơn 3 cho nên là trong trường hợp này thì mình không có nghiệm mình không có nghiệm